Chào mừng anh em quay trở lại với series tất tần tật về một cây gì đó, một con nào đó hay một loài gì đó. Hôm nay tôi sẽ hướng dẫn anh em cách setup một bể tiêu chuẩn, gọi là bể bán cạn dành cho những dòng bò sát thuộc hệ rừng nhiệt đới nhá. Thế nên là chúng ta phải chuẩn bị một số cây nhiệt đới. Thì trước mắt để một cái bể hoàn thiện đẹp thì chúng ta cần một cái bể tiêu chuẩn. Đây là một cái bể kính có kích thước là dài, rộng, cao tương đương với 45 x 45 x 90 tiêu chuẩn nhá. Đây, anh em xem. Dài rộng cao 45 x 45 x 90 đây. Công cụ tiếp theo là chúng ta cần chuẩn bị nguyên vật liệu, phần cứng và phần mềm nhá. Bắt đầu. Anh em đợi tôi nha. Vì hôm nay là setup cho động vật thuộc vùng nhiệt đới thì anh em cần chuẩn bị những thứ sau đây. Anh em chú ý theo dõi kỹ. Tôi giới thiệu phần cứng trước nhá. Phần cứng này, một chai foam tạo hình chuyên dùng cho bể bán cạn nhé, và một chai keo dán rêu. Cái này quan trọng nhá. Một máy tạo hơi xương buồm, cái này là tạo hiệu ứng thôi. Một máy phun xương Miot, có giá khoảng 10 bát phở. Ở đây giới thiệu anh em con này cũng 10 bát phở này. Còn hai cái này là 4 bát phở. Hai đèn chiếu sáng giả ánh sáng mặt trời. Hai con này chuyên dùng cho cây trong nhà nhé. 20 bát phở. Có hai bóng rồi thì chúng ta cần phải thêm là hai chục này là của hãng nhá. Tiếp theo em cần một chút keo dán này. Keo này là keo dán thủy sinh nhé. Chúng ta để dùng dán cây không khí. Đấy là xong phần cứng nhá. Bây giờ đến phần mềm này. Phần mềm anh em cần chuẩn bị một số những cành lũa. Lũa này là lũa dùng cho thủy sinh nhá. Thủy sinh và bán cạn. Từ khóa là lũa thủy sinh. Đấy, anh em lên mạng search ra. Cái đống này tôi mua là đâu khoảng 6 bát phở nhá. Tiếp theo là đến phần mềm phần cây nhá. Đây là một số cây tầng đáy này. Cây này tôi thấy người ta bảo là thạch sương bồ lá dài, nhưng mà tôi không biết có đúng không. Cái này là mua của ông Duy Hoàng đây. Tiếp theo là một số cây thạch sương bồ lá ngắn. Đấy. Đây là một cây dương sỉ. Đấy, không biết là loại gì nhưng thấy đẹp là cứ chơi thôi. Tiếp theo đến là hai cây vẩy ốc va. Cái này nói không tin anh em, cái quả này là quả khai thác ngoài tự nhiên, không lại bảo nói điêu. Bãi rác luôn. Để trên này. Đấy. Tầng đáy thì anh em cần thêm một ít cây nhỏ nhá. Đây là cây lá cao này. Còn đây cây lá thấp này. Đây, dương sỉ đây. Con này là đi xin ông bạn được đây. Anh em cố gắng là tăng xin giảm mua và tích cực cầm nhầm. Đấy, cái trò này là không phải anh em mua cây đắt tiền về mà làm đẹp đâu. Đôi khi nghệ thuật là anh chăng lừa rồi anh em hiểu không? Đôi khi mình làm từ những vật liệu rẻ tiền mà lên đẹp. Đấy mới là cái thứ tôi muốn hướng anh em đến. Vẫn là dương sỉ nhá. Đây là gọi là dương sỉ chân thỏ. Anh em thấy đây, cái đầu này. Đấy, lông lông là lá giống chân con thỏ, người ta gọi là dương sỉ chân thỏ. Bắt đầu đến phần cây ở trên cao này. Tôi chọn một cây dứa, đây gọi là dứa Nam Mỹ nhá. Con này xuất xứ đúng là bên Nam Mỹ thật, rất là đẹp. Họ cây tầm gửi nhá. Phía trên cao của cái thảm rừng nhiệt đới ấy, là những cây dạng này. Đây là cây chủ nhá. Cây chủ cần cây to này vì bể của mình không to lắm, đâm ra là chúng ta cần được size này khoảng tầm 30 nhá. Đường kính khoảng 30. Tiếp theo cũng là dứa Nam Mỹ nhưng mà bé hơn để trang trí xung quanh cái bông dứa chủ kia. Tiếp theo nữa vẫn là dứa Nam Mỹ nhưng mà lại size bé hơn. Đấy, cứ đi từng đôi một, anh em cứ đi từng đôi một là đỡ nhầm. Anh em mà theo tôi clip này là tôi đưa anh em một phát là từ không biết gì lên bán chuyên nghiệp luôn. Tiếp theo bonus thêm vẫn là dứa Nam Mỹ nhá. Nhưng mà hai con này màu nó hơi gọi là trung tính một tí. Quả này là quả cũng đi ăn xin được. Đây gọi là cẩm nhung. Con này thì đúng là cây quốc dân luôn. Ông nào chơi cây biết con này luôn, cẩm nhung. Bán khắp nơi trên thế giới luôn. Cây trên cao thì tôi sẽ dùng loại là không khí nhá. Cây không khí cũng là một cây dạng tầm gửi nhá. Nhưng mà cây ở trên cao thì nó sẽ cần ít ẩm hơn và khô hơn. Thì chúng ta sẽ trang trí nó trên cao. Tôi vừa mới bớ được hai quả không khí hồng hạnh. Đấy, tên đấy, anh em search từ ra luôn này. Đây, một số những cây không khí khác đi sang tiện thể nhặt luôn. Ăn ở thế nào đi mua cây xin người ta mới cho từ ngày đấy. Không khí đuôi trồn. Đấy, nhìn đuôi giống đuôi con trồn đâu, nhưng mà cũng là không khí. Đây, cuối cùng là những quả không khí gọi là... đâu không, đây là cái dứa. Không biết là dứa gì nhưng mà đại loại là con này là cầm nhầm nhá. Không xin là cầm nhầm luôn. Chủ đích cầm nhầm luôn. Cây con của các mẹ nhá, không phải là ăn cắp đâu nhá. Đây là chỉ là cầm nhầm thôi. Và cuối cùng là không thể thiếu như bao lần, một thứ tôi luôn dùng. Background vỏ gỗ sồi nguyên tấm đã được sơ chế và cắt miếng 30 x 60 anh em nhé. Từ khóa là vỏ gỗ sồi tự nhiên, Shopee có bán. Đơn giá của đó là khoảng tầm 5 bát phở một tấm. Nào bây giờ anh em chuẩn bị
bắt đầu thôi. Nhá, như bao lần anh em vào vỏ gỗ sồi nhá. Để bắt đầu vào phần setup bố cục thì tôi có mấy chú ý cho anh em nhé. Anh em nên chọn những cây nhiều cành tay này. Với cả setup đưa vào thì anh em cố gắng thừa ra một tí. Tại vì mình là setup bể nhân tạo. Ánh sáng thì ánh sáng cũng nhân tạo. Nó không như ánh sáng mặt trời. Mặt trời nó quay một vòng quanh trái đất thì nó sẽ chiếu được các góc của phần bố cục ở ngoài tự nhiên nhé. Nhưng mà khi mình nhân tạo thì ánh sáng chỉ chiếu đúng một góc cố định thôi. Thì anh em cố gắng ướm làm sao cho phân làm 3 tầng. Tầng cao này, tầng trung và tầng thấp. Thì làm sao tầng cao nhất thì sẽ áp sát bố cục nhất, tầng trung nằm ở giữa đây và tầng thấp thì nó chìa ra ngoài này, để khi mà nó thành cái bậc thang ấy, anh em đánh đèn thẳng từ trên vuông góc xuống đáy bể thì nó sẽ chiếu đều cả 3 tầng của cái bố cục đấy là ok nhất. Đấy, anh em cái đấy anh em chú ý đừng có tham xếp nhiều nhá. Sau nhiều năm kinh nghiệm của tôi thì tôi thấy càng đơn giản càng đẹp. Phân ra 3 khúc, khúc cao, khúc giữa và khúc đáy là ok, thế thôi. Đấy, bây giờ tôi ướm vào để tôi đi cắt nhá. Đấy nhá, cành này tôi sẽ làm cành chủ này. Cành chủ là sẽ là cành to nhất. Đây, tôi sẽ xét chéo góc này để cho nó tì vào đây này. Nó tì vào cái góc vuông này thì nó sẽ chắc chắn hơn. Sau này mình sẽ xịt foam vào để cố định cái góc này bé hơn, ướm vào. Tôi khuyên nhá, đây là kinh nghiệm mà bản thân. Chúng ta sẽ làm bố cục đổ về một hướng, đổ đều về một hướng. Đây là cái thể loại là bán cạn này, là mô phỏng một góc rừng nguyên sinh là trong rừng thật. Anh em sẽ làm cái bố cục cứng như này để sau đó mình vào cây phần mềm nó sẽ đẹp. Làm sao cho cái bố cục nó thoáng nhất, vì chúng ta còn cây vào nữa, thoáng nhất có thể. Mà phải chắc chắn nhá, quan trọng chúng nó phải bám vào nhau chắc chắn nhá. Đấy, sau khi những cành chính là vào hết rồi thì anh em đi những cành phúc, cành tay nhỏ làm màu mè thôi nhá. Ướm làm sao đó bố cục nó hài hòa là đẹp. Anh em cố gắng giấu cái nút này đi nhá. Đấy, bây giờ anh em thấy cho nó trống thì bà em điền vào chỗ trống thôi. Đây là bố cục cứng nhá. Anh em đợi tí cho phong khô nhá. Mất khoảng 20 phút. Đấy nhá. Anh em cắt những cái chai như này, đặt vào trong góc này. Đây, để tí sau này phủ cây, phủ rêu các thứ lên đây là ok. Tại vì cái tác vụ của chai này là gì, để tí nữa tôi sơ chế tiếp một đoạn nữa thì tôi sẽ chỉ cho anh em cách tại sao lại có cái chai này, để đỡ khổ cho anh em về tương lai nhá. Vì tương lai khi mà chúng ta tưới nhiều ấy, chúng ta không kiểm soát được lượng nước ấy thì sẽ bị đọng ở dưới đáy bể này. Thì cái chai này là cái chai thu nước nhá. Nó sẽ thu vào đây để anh em dễ hút ra. Đấy, còn đâu nào mà cẩn thận hơn thì khoan luôn, từ khi làm bể là khoan luôn một cái đón nước ra. Nhưng mà cái đấy thì lại hơi cầu kỳ hơn là phải có một cái thùng đón nước nữa ở phía dưới. Còn đây là tôi tích hợp luôn, tôi đặt cái này trên bàn hoặc là bê đi bất kỳ đâu đều được cả. Đó là cơ động. Đây là cái cơ động. Bây giờ tôi đi dán keo đã nhá. Đây, sau khi sơ chế chai xong này, anh em dùng keo nhá, cố định nó xuống cái đáy chuồng. Thì anh em đổ cái đất nung này vào nhá. Cái đất nung này là làm sao? Đất nung này là giúp cái phần đất ở phía trên cách ly phần đáy ở phía dưới để tránh làm ẩm quá cái phần nền. Anh em nhớ đục lỗ vòng quanh này để cho nước nó tràn vào nhá. Cái này là cái thu nước mà. Đây, khô keo anh em bắt đầu là đổ đất nung vào nhá. Đổ đất nung khoảng tầm 3 phân trong đổ đất nền. Trong khi đợi foam khô thì anh em đi sơ chế cây nhá. Các loại cây luôn. Anh em cần một cái thùng để đựng cái đá thể cũ của nó. Đấy nhá, cái này anh em tí giữ lại này. Đấy nhá, tất cả dứa Nam Mỹ là anh em bỏ hết ra. Anh em mà chịu khó theo dõi kênh Lên Thuyền, tôi dẫn anh em đi khắp mọi nơi luôn. Không khí thì không cần phải sơ chế nhá. Không khí thì tí gắn keo lên là xong. Dứa này gọi là dứa phúc nhỏ. Bây giờ mới nhớ tên, khổ. Rồi, mấy cây này tí thì anh em chỉ bỏ vào chôn xuống là xong thôi. Quên chưa giới thiệu anh em mấy cái cây này gọi là cây cỏ sướn chi. Còn cây này là cây như kiểu cây lá màu, nhưng mà tôi gọi đó là cây tía tô. Cái cây này mà hôm mà đi nhặt ở bờ tường đấy, về trồng ra hơn 2 tháng được. Khi nó ra vòi này là cây trưởng thành này. Tí cũng tháo ra bỏ vào là xong. Khoam nó khô rồi, bắt đầu lôi bể ra, bắt đầu là vào cây nhá. Công đoạn này mới hay này, anh em bắt đầu.
Bây giờ đến công đoạn là vào cây. Bố cục vào cây thì theo tôi thì anh em lên làm từ trên xuống trước, làm đến đâu gọn đến đấy nhá. Trong kỹ thuật gọi là làm nhà thợ hồ ấy, mấy ông kỹ sư bảo là làm phải từ trần tường lên sàn đấy. Thì sau này tất cả những cái gì mà rác rưởi dưới trên rơi xuống mình còn dễ vệ sinh nhá. Trần tường sàn, nhớ đấy, làm từ trên xuống dưới. Còn ông nào khi mà giỏi rồi thì ông làm lúc nào cũng được, ông thích, cảm hứng của ông làm lúc nào cũng được. Mà cái trò này ấy, cần phải cảm xúc rất là nhiều. Còn tôi thì làm cũng khá khá rồi. Tôi thích làm cái nào trước cũng được, nhưng mà tôi sẽ làm theo đúng quy trình là trần tường sàn. Tôi làm trên xuống cho anh em xem trước. Chúng ta sẽ có không khí này. Đây là những cây ở trên tường với cả ở trần đây. Anh em chú ý nhá, đây là cái keo dán thủy sinh. Cái keo này tếu cái là nó dán ở dưới nước nhé. Nếu mà ở trên bờ thì cầm nó hơi khô, chúng ta cần phải nhấm tí nước vào thì nó mới phát huy cái tác dụng nhanh. Kỹ thuật nhá. Anh em chú ý, cứ kê nó vào những cái khe của lũa này. Có cái lỗ nào mà cắm luôn được vào thì càng tốt, chả cần phải khe gì cả. Cắm vào càng kín càng đẹp, không lòi cái gốc ra là ok. Ấy, cắm được luôn này. Con này cũng cần ẩm nhá, anh em chú ý là cũng cần ẩm này. Thế anh em lấy keo ra nhá, chấm tí nước này. 20 giây là khô luôn. Đấy, tôi rất thích gài nhá, hạn chế dùng keo tối đa. Gài mà thấy chắc rồi thì thôi khỏi keo luôn. Đây là một dạng không khí này. Con này hay cái là nó có cái que ở trên cành này, que khô rồi nhá, nhưng nó vẫn sống. Còn không khí rất hay, nó là dạng tầm gửi nhá. Thế nên sống không cần đất, treo lơ lửng là sống. Thế mới dị. Còn tầng giữa thì anh em phải vào con dứa chủ trước này. Chọn đến đâu anh em nhớ bấm cái dây rút tin đấy nhá, cho nó gọn nhá. Rồi thì mấy cái lô rua này là cũng tỉa bớt đi. Tí dán rêu vào. Anh em phải tính làm sao dàn đều cho các cành dứa nhá. Đẹp đấy. Đập dứa đâu mà khi phải tính nhá. Theo trục dọc là không con nào được che con nào. Tầng trên thì gọn tầng trên, tầng giữa gọn tầng giữa, và tầng dưới là gọn vào tầng dưới. Đấy, không lúc là nó che hết cả bố cục. Thi thoảng anh em phải tỉa bớt cái lá đi. Đấy, anh em kê làm sao dựng thẳng lên nhá, dựng thẳng lên thì đẹp nhất. Vấn đề cái hay của cái trò này là làm sao mà mô phỏng giống tự nhiên nhất có thể. Như này thì chúng ta sẽ có những cái điểm sáng, nó chiếu vào những cái chỗ khoảng không của những cái lá dứa này. Mà lá nào anh em thấy cái cảm giác là nó che tí lên đèn mà thấy nó che ở dưới thì anh em cắt gọt đi. Sau này nó sẽ mọc lại, không gì phải lo cả. Đây là rất là ok rồi. Tầng cao này, tầng giữa rồi. Bây giờ anh em đi tầng dưới này. Trước khi tầng dưới thì anh em cần đổ ít đất nung nhé. Bước tiếp theo anh em vào đất nung trải nền nhá. Cái mục đích của đất nung này là gì, là nó giúp cho cái giá thể ở dưới nền ấy nó cách ly với cả nước, nó đỡ làm úng cây tầng đáy. Trải ít thôi nhá, trải tầm 2,5 3 phân thôi nhá. Đấy nhá, anh em mua những cái vải giữ ẩm này hoặc là vải gì cũng được, nhưng mà tôi thích cái loại vải này lót để cách ly cái lớp đất giá thể với cả cái đất nung này. Bây giờ anh em bắt đầu đưa cây vào nhá. Anh em sẽ sắp xếp trong cao ngoài thấp tạo thành bố cục bậc thang, bỏ mấy cây chính vào trước, mấy cây phụ vào sau. Thực vật rất là ok. Đây, trong góc kia anh em thấy có một chỗ thoáng không? Đây này. Ôi giời, đúng cậu với mợ luôn ạ. Anh em thích tận dụng cái dâu này thì tận dụng nhá, để tôi xem có đẹp không đã. Trong cao ngoài thấp, mấy cái thấp thì tôi sẽ để đây. Bây giờ anh em mới muốn cẩn thận phải đổ đất vào trước nhá. Đất gì? Tôi khuyên anh em dùng đất chi bát này. Cái đất này thì nó không kén cây, với cả cái độ pH ở trong đất ấy, thì nó là trung tính, nên ra là nó không bị xung đột với cả cây nào cả. Sau khi xây dựng bố cục và đưa cây cối vào thì bước gần cuối cùng là anh em mua rêu về để trải nhé. Một là trải nền này, hai là bọc những cái chỗ mà dây rút mình gắn dứa lúc đầu ấy, bắt đầu là vào rêu. Đấy nhá, anh em cứ mua rêu ở trên các hội thủy sinh bán cạn nhá, là sẽ có những loại rêu như này. Mà rêu nào vào cũng được thì nguyên tắc là vào từ trên xuống dưới cho nó gọn. Công đoạn cuối cùng là anh em vào đèn và ấp thiết bị nhá. Tại sao tôi dùng cái loại đèn đuôi xoáy này mà tôi không dùng đèn máng
Và vì cái đèn này nó dễ cơ động và thắp sáng chiếu các góc, mà sau này mình sẽ tự chủ động mình chỉnh góc được. Đây là máy phun sương tạo độ ẩm nhá. Con máy này chủ yếu là tạo hiệu ứng là chính. Tiếp theo là anh em lắp mà phun sương tự động nhá. Con này là con phun sương giả rừng mưa. Anh em lắp phun sương làm sao cho tính toán cho cái vị trí mà vòi phun nó tưới đều toàn bộ bố cục rồi nhá. Anh em chú ý này, đỏ là hút vào và xanh là đẩy ra nhé. Thế nên là lắp phải chú ý vào không là toang đấy. Anh em chỗ nào đoạn cua thì cứ hơi lửa mà uốn nhá, đỡ phải mất cái cút này. Đây là kinh nghiệm chiến trường nhá. Đấy, bây giờ tôi cắm test đèn và máy phun sương cho anh em xem. Trong khi đấy thì anh em lắp tạo ẩm rồi nhá. Cái này cũng hay này, cái này làm hiệu ứng này. Đấy, thích cái này có được không có được chả sao, nhưng mà tôi thích này trình diễn cho đẹp. Vừa rồi toàn bộ quá trình setup một bể gọi là hệ bắn cạn mô phỏng một góc rừng nguyên sinh. Tôi sẽ chỉ cho anh em một cách là đơn giản, dễ làm, ai cũng có thể làm được. Mà tôi đưa anh em một bước là từ không biết gì xem clip có thể là lên bán chuyên nghiệp luôn. Anh em nhớ những cái gì mà tôi chia sẻ khúc trước nhá. Chia sẻ thêm này, cái nắp này, cái nắp này đến lúc cần thì anh em mới thấy là nó quan trọng. Nó là đón nước để hút nước ra. Khi mà anh em kiểm soát cái nước ở bên trong này nó bị dành lên ấy, thì là cái nắp này nó mới là phát huy tác dụng này. Anh em mở ra, cắm ống hút vào và hút ra xô, đổ đi, thế thôi. Nhiều ông là cứ làm rồi thì xong không có cái này là sau này hút rất là mệt, mà phải lẩy cả cái nền lên để hút nước ấy. Làm luôn cái đón nước đi, nhìn hơi xấu tí, có thể đặt cái miếng rêu lên che đi, nhưng mà tôi không thích. Tôi thích để như này cơ. Bể này thích hợp nuôi Zenday gecko này, Redden gecko này, thằn lằn cỏ và một số loại rắn trong rừng. Sau đây tôi trình diễn cho anh em xem gọi là rừng mưa nó như nào. Rừng mưa của anh em đây. Anh em thấy rừng mưa chưa? Đây là rừng mưa nhá. Đẹp đúng không? Rất đẹp. Thôi nhá, thế này thôi, thế thôi.